nghỉ hết rồi, chắc mai gặp được rồi mẹ nha. Máy nó về đi ra. Cái máy nó về tuần tới rồi kìa, đã chuẩn bị gặp được rồi. Nên là tối nay chắc hái trái bí này mình đi nấu nước mát, ngày mai mình uống. Bí này nấu nước mát uống ngon lắm. Cho thêm rau bắp này kia vô nữa. Hãy đi sảy đi nha. Mình đi hái trái bí đi hái ra ít nghỉ phơi. Hôm nay được nấu nước. Cũng có nhiều người xin hạt con quả này á, để khi nào có quả nào già lấy hạt được cho mấy bạn nè. Nhiều đây lá dứa chắc cũng đủ nấu rồi này nhờ. Giờ hái thêm mấy lá mã đề nữa, nấu chung với lại bí với lại rau bắp này kia là ngon rồi. Giờ trái bí này cũng nấu nửa trái, còn nửa trái mẹ có cho nhà bạn định không? Bí nhà mình nhìn ngon mẹ nè. Nước mẹ ơi sôi lên thơm quá trời luôn nè. Bây giờ cho đường vô, xong rồi cho nó sôi lại một cái nữa rồi bắt xuống để nguội là ngày mai á đi gặp con với mẹ thao hồ uống luôn. Xong rồi đây mẹ ơi, nồi nước sâm xong rồi ngon lắm. Để cho nó nguội, ngày mai con mẹ thao hồ uống luôn. Thao hồ uống cho nó mát. Thì con đưa mẹ 1 triệu, trả tiền gặp hết 750, còn 250. Mẹ để dành bỏ túi, có mua gì mua. Thôi trong xe, cho thóc trên xe. Em cứ chậm nha, chậm chậm thôi. Tiếp bao thóc nặng, cái bao này chắc phải 5-6 kg.
Được rồi. Cào lúa nóng quá mày nhỉ. Đổ mồ hôi quá trời, ở đây không mát, đi cho mát. Nước sâm ngon quá trời luôn. Đi lao động về mệt mà uống được một ly nước sâm này nào tuyệt vời luôn á. Mẹ ơi, ra uống nước với lại ăn miếng bí ngâm với đường ngon lắm nè. Cho nó mát đi. Đang làm về mệt mà uống được ly này là quá tuyệt vời luôn á. Hôm nay trời nắng nha, phơi dắt được nên hôm nay ngày mai nữa là khóc thẳng hồ khô nha. Ai nắng là xong cho vào kho. Ngày mai phải hút vào bao cho vào kho một lần nữa. Như thế là hết mùa. Mát quá. Nè, mẹ ăn bí ngâm đường. Con ngâm từ tối qua đó, sáng nay là ăn cho nó thấm lắm rồi. Nè, mẹ ăn thử miếng. Ăn đi cho đau uống nước. Món này ăn ngày hè thì mát rồi. Không? Mẹ ơi, trời đỡ nắng rồi, con nhé không bỏ vào kho được mình nè. Tha hồ xăng. Để lên đi con đẩy. Đây khác không tính. Còn một ít thóc cuối này chắc để cho gà này nha. Rồi, con đổ nốt cái thúng này.